Hồi trước đây là mình dùng nước đá một tí xíu thôi là mình đã nhăn mặt rồi. Từ khi mình xài kem soda mình quên cái cảm giác e buốt nó như thế nào rồi. Mình ăn kem vô tư, má không phải là một cây nha, là hai cây một lượt luôn. Sẵn sàng chấp nhận thử thách nha, nước đá. Là thải ga luôn rồi. Ăn uống rất là thoải mái luôn.